Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn đầu Sony model là SVO9600. Sở dĩ tôi muốn giới thiệu cho các bạn model này là tại vì nó có rất nhiều đặc tính nổi trội đáng để chơi. Thứ nhất có thể kể đến đó chính là so với lại những cái đầu chuyên dụng size nhỏ chẳng hạn như là Bana AG7350 hoặc là Victor BR-S800 thì đầu Sony FVO9600 này là một cái đầu rất là chất lượng ha, và nó sử dụng linh kiện tốt hơn hàng Bana và Victor, cũng như là hoạt động rất là ổn định. Cái đặc tính thứ hai rất là nổi trội đó chính là Sony nó cho chất lượng hình ảnh rất tốt, hình ảnh cực kỳ sắc nét, và cũng như đặc biệt đó là cái phần ghi rất là tốt. Những cái bác nào mà muốn dùng máy để ghi băng thì Sony SVO9600 là một sự lựa chọn tuyệt vời. Và cái đặc tính nổi trội thứ ba đó chính là cái máy này nhỏ gọn và size nhỏ và công suất thấp, không có quạt, cho nên là nó rất là yên tĩnh. Đối với những bác nào mà chơi audio thì chúng ta không có phải lo cái chuyện mà cái quạt chạy ồn ảnh hưởng đến chất lượng của âm thanh. Máy SVO9600 này được thiết kế theo cấu hình mở, tức là khi mà họ sản xuất cái máy này họ bán nó cho khách hàng là một cái máy cơ bản. Nhưng mà sau đó khách hàng muốn sử dụng thêm nhiều đặc tính nữa thì họ có thể gắn thêm những cái card option vào để tăng thêm tính năng cho cái máy của họ. Thì SVO9600 là một trong những máy tiên phong về cái việc là thiết kế theo cấu hình mở như vậy. Ở đây có 4 biến trở volume dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng. Thì để chỉnh thì chúng ta sẽ gạt về Normal trước, sau đó chúng ta chỉnh âm lượng của Normal bao gồm là kênh trái và kênh phải. Rồi sau đó chúng ta muốn chỉnh Hi-Fi thì chúng ta sẽ gạt lên Hi-Fi ha. Thì kim này sẽ chỉ thị mức Hi-Fi và chúng ta sẽ chỉnh đến âm thanh Hi-Fi kênh trái và kênh phải. Nó sẽ có 4 kênh, 2 kênh Normal và 2 kênh Hi-Fi. Đây chính là cái công tắc mà để hiển thị chuyển giữa Hi-Fi và Normal. Audio out này chúng ta có thể nghe là mix hoặc là CH1 hoặc là CH2. Đây chính là jack cắm headphone và volume dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Và cái tín hiệu headphone này nó sẽ đi chung với lại công tắc meter này. Khi mà chúng ta để Normal thì là tín hiệu Normal sẽ xuất ra headphone, và khi chúng ta muốn nghe Hi-Fi chúng ta sẽ gạt lên Hi-Fi này. Đây chính là hai jack dùng để cắm mirror khi chúng ta lồng tiếng. Đồng hồ VU-CH2 này nó vừa chỉ thị mức âm thanh mà nó vừa chỉ thị mức tracking nữa. Nếu chúng ta muốn chỉ thị mức tracking, chúng ta sẽ gạt về vị trí tracking này, rồi chúng ta điều chỉnh biến trở tracking sao cho tracking cao nhất. Còn chúng ta muốn hiển thị mức audio, chúng ta sẽ gạt lên audio. Đây chính là các phím vận hành băng cơ bản, nhìn rất là trực quan và rất to, rất là dễ thao tác. Đây chính là nút start ha. Thì trước khi điều khiển cái núm này chúng ta sẽ nhấn nút start trước, và sau đó chúng ta sẽ tua ha. Đây chính là hai nút nhấn dùng để chỉnh menu. Và đây chính là program operation, chúng ta sẽ không sử dụng cái chức năng này, nó giống như repeat vậy. Đây chính là công tắc timer ha, nó giống như đầu cầm cassette ha, có off nè, play hoặc là red. Nếu mà chúng ta muốn khi mà chúng ta bật nguồn lên thì máy ghi băng thì chúng ta sẽ để vị trí red này. Còn nếu mà chúng ta muốn bật máy lên mà chúng ta play thì là nó sẽ gạt về vị trí cuối, thì tất nhiên phải có cuốn băng bên trong ha. Thì thông thường tôi sẽ để off. Đây chính là đồng hồ timer và counter ha, bao gồm là 5 digit, là bao gồm giờ, phút và giây. Thì máy này nó không có frame. Đây chính là nút counter reset. Đây chính là cái nút dùng để chọn chế độ hiển thị CTL, counter hoặc là menu. Bảng điều khiển có thể thay đổi được góc nghiêng tùy thuộc vào cái tư thế mà chúng ta thao tác. Phía dưới của bảng điều khiển này là một số những công tắc dùng để thiết lập chuyên sâu của máy. Chẳng hạn như đây chính là cái mode âm thanh nè. Ở sau máy nó sẽ có những cái jack cắm âm thanh ngõ vào, chúng ta có thể chọn là xếp nè, tức là ghi Normal và Hi-Fi riêng, hoặc là Hi-Fi chung, hoặc là Normal chung. Thì thường chúng ta sẽ để vị trí là Hi-Fi chung ha. Dolby NR này chỉ có tác dụng đối với lại âm thanh Normal thôi. Thì nếu như mà khi ghi thì chúng ta gạt on, thì khi mà phát chúng ta cũng phải on luôn. Thì thường tôi để off thì dễ sử dụng. Rồi limiter này là chúng ta có thể để on hoặc off cũng được. Nếu mà trong trường hợp tín hiệu quá cao thì khi mà limiter on nó sẽ sáng tín hiệu ha. Và đây chính là cái công tắc dùng để chọn chế độ ghi Hi-Fi, thường chúng ta sẽ để là on ha. Hi-Fi direct on.
Rồi audio out select chúng ta sẽ để là hi-fi, chất lượng âm thanh hi-fi sẽ tốt hơn. Line in này chúng ta có thể chọn là S video hoặc là line ha. Nếu mà chúng ta cắm ngõ vào S video thì chúng ta sẽ gạt lên vị trí này, còn nếu chúng ta sử dụng jack hoa sen thì chúng ta sẽ để vị trí là line. Ở cái mode hoạt động thông thường thì công tắc edit và framing này chúng ta sẽ để là off. Ở mấy dưới này thì có gắn thêm option cho nên là sẽ có thêm hai cái khối công tắc dùng để thiết lập nữa. Đó chính là khối công tắc timecode và remote điều khiển. Timecode này dùng để chỉnh timecode lúc ghi ha, có thể là chỉnh là red run hoặc free run nè, rồi timecode hoặc là user bit, rồi reset hoặc là regen, internal và external là cái nguồn timecode. Và đây chính là cái công tắc dùng để chọn character ha. Cái công tắc này nó sẽ thêm character vào cái ngõ monitor. Và bên đây chính là cái công tắc dùng để chỉnh chế độ hoạt động điều khiển bằng remote. Chẳng hạn đây là local là chúng ta sẽ điều khiển bằng những cái nút ở panel, và remote đó chính là chúng ta sử dụng RS422. Mode select này chúng ta có thể để là normal hoặc là edit. Rồi CH2 của audio normal chúng ta có thể chọn là audio hoặc là timecode ha. Nếu mà chúng ta ghi timecode chúng ta sẽ gạt về vị trí này, nó sẽ giúp ích cho chúng ta trong việc dựng phim. Còn đối với bác nào muốn chơi audio chúng ta sẽ để lên audio ha, không cần quan tâm timecode. Đây chính là phía sau của máy. Máy trên này là máy cơ bản, còn máy dưới này là máy có option. Đây chính là cái jack cắm in, bao gồm là audio và video. Đối với audio này chúng ta thấy là nó sẽ có hai phần audio, đó chính là phần normal và phần hi-fi. Phần normal này thì nó có hai kênh, đó là CH1 và CH2. Có thể nói là đây chính là máy stereo, mặc dù là cái tí normal nhưng mà nó cũng có hai kênh stereo. Trong trường hợp mà chúng ta muốn edit phim thì cái CH2 này chúng ta có thể đổi sang timecode. Và đây chính là jack cắm in dành cho hi-fi. Thì nếu bác nào muốn ghi âm thanh thì chúng ta sẽ cắm vào đây ha. Còn ghi normal thì chúng ta có thể là ghi riêng hoặc là ghi chung với hi-fi đều được. Đây chính là jack cắm BNC dành cho video in. Và đây chính là công tắc 75 ohm, thường chúng ta sẽ để là off. Đây chính là cái jack cắm S video in. Chúng ta có thể là sang băng với S bằng những cái đầu khác, chúng ta sẽ cắm vào đây thì chất lượng sẽ tốt hơn là ngõ video in composite này. Và đây chính là ngõ đồng bộ, chúng ta sẽ không dùng đến cái connector này. Đây chính là cái jack cắm out, bao gồm là audio out nè, dành cho có normal, hi-fi và hi-fi. Đây chính là audio monitor, chúng ta sẽ không dùng ngõ này. Đây chính là ngõ video out, đây chính là cái ngõ mà chúng ta cắm vào TV để xem. Đây là ngõ S video out. Và đây chính là cái ngõ dành cho monitor TV ha, của chuyên dụng của Sony thì chúng ta sẽ không sử dụng đến cái ngõ này. Ở đây chúng ta thấy là nó có hai cái tấm sắt như vậy dùng để che. Thì cái máy này máy cơ bản cho nên là nó sẽ không có option ở đây. Ở máy dưới này thì về cơ bản cũng giống máy trên thôi, nhưng mà nó có thêm option ha. Đây chính là cái option remote 33 pin dành cho cái bàn điều khiển dạng cũ. Và đây chính là cái option dùng để dựng phim theo chuẩn RS422. Chúng ta sẽ cắm bàn điều khiển theo chuẩn RS422 9 pin vào đây. Và đây có một option đó chính là timecode ha, bao gồm timecode in, timecode out và cái ngõ monitor out. Cái mỏ monitor out này thì về cơ bản nó cũng giống như video out, nhưng mà nó có thêm cái thông tin về thời gian và timecode chạy ha. Nó sẽ giúp ích cho chúng ta trong việc là trực quan trong cái việc dựng phim. Về cơ bản thì hai máy này có cái phần phía sau cũng giống nhau thôi, chỉ khác cái phần option. Thì khi mà chúng ta ghi phát băng thông thường thì chúng ta không cần option cũng được. Còn đối với lại những bác mà muốn dựng phim thì chúng ta sẽ cần đến option này, thì tất nhiên cái giá thành nó sẽ cao hơn. Đây chính là bên trong của cái máy cơ bản. Bây giờ chúng ta sẽ xem cái cấu trúc nó như thế nào. Đây chính là phần dàn cơ. Một dàn cơ chuyên dụng của Sony dùng rất là tốt, nó được đúc bằng nhôm rất chắc chắn. Đây chính là hai reel cuốn băng, và hai reel này là sử dụng động cơ dẫn động trực tiếp, không có dây Cora, hoạt động rất chính xác.
Đây chỉ là phần trống từ, và đối với lại Sony thì họ sử dụng lại trống từ đặc biệt. Ở trên đó có những mép từ rất là tốt, tuổi thọ rất bền. Thì đối với loại này nó sẽ có 7 mép từ ha, bao gồm mới là một cặp mép dùng để phát ở chế độ bình thường, một cặp mép kỹ xảo, một cặp mép hi-fi và một mép từ dùng để xóa hình thực hiện chức năng edit. Máy này có tính năng lau từ tự động mỗi lần loading. Đây chính là con lăn bọt biển dùng để lau từ. Đây chính là trục cấp stăng, và đây chính là pin roller. Máy này sử dụng pin roller chất lượng cao, tuổi thọ cũng rất là bền. Và đây chính là cái đò le của pin roller. Trong tất cả những loại dàn cơ VHS thì tôi thấy cái loại dàn cơ chuyên dụng của Sony loại này là tốt nhất. Hoạt động bền, tuổi thọ rất là cao và cái độ tin cậy cũng rất là tốt ha. Nó không có gặp rủi ro nhiều như là cơ của Bana hoặc là Victor. Ở đây chính là hai tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video. Thì lúc trước tôi có một vài clip để giới thiệu về cái cách sửa những cái lỗi cơ bản ở cái mặt này ha. Thì ở đây nó có hai tấm mạch, đó chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu Y và tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu màu. Đây chính là hai cái tấm mạch cơ bản của máy SVO 9600. Và máy 9600 nó có cấu trúc cũng giống như là máy 9500 MD vậy. Nó cũng có những cái thành phần cơ bản như vậy. Tấm mạch bên phải này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu audio, bao gồm là audio Normal và Hi-Fi. Normal thì nó sẽ có hai kênh stereo. Ở đây chúng ta thấy là nó có những cái connector như vậy. Và đây nó còn cái khe hở nữa, thì ở đây gắn cái option nha các bạn. Gắn cái option, và đây chính là cái connector dự phòng để gắn vào cái card option đó. Phía bên trái máy cũng vậy, phía bên trái máy nó sẽ có một cái khe hở rất là to, cũng như đó là những cái connector như vậy ha. Connector này dùng để gắn vào cái card option và chúng ta sẽ gắn thêm vào. Còn đối với cơ bản thì họ sẽ để như vậy ha. Không phải là thiếu card mà là họ chỉ để dự phòng mà thôi, chúng ta cũng không cần dùng đến. Khi nào chúng ta mua option thì chúng ta mới sử dụng connector này cắm vào. Cái máy dưới này là máy có option. Máy này có 3 option ha, bao gồm là RS422 dựng phim, timecode và DNR. Đây chính là cái option DNR, và những cái connector này đã được cắm vào cái option này. Thì DNR này nó có tác dụng như một cái bộ xử lý kỹ thuật số, nó có tác dụng là giảm nhiễu hình ảnh, giúp cho hình ảnh mượt hơn và ổn định hơn ha. Thì một số máy thì người ta sẽ gọi là TBS. TBS nó là một dạng nhỏ hơn của TBC vậy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cái cấu trúc của cái khối DNR này là gì ha. Khối DNR này được bọc trong một cái tấm dùng để chống nhiễu. Đây chính là bên trong của hộp DNR. Hộp này có tác dụng là xử lý nhiễu kỹ thuật số. Có hai loại nhiễu, đó chính là nhiễu tín hiệu trắng đen và nhiễu tín hiệu màu. Thì mặt này nó sẽ xử lý hai cái nhiễu đấy. Thì nguyên tắc của nó là sẽ sử dụng bằng phương pháp xử lý kỹ thuật số. Tín hiệu analog vào bao gồm tín hiệu Y và tín hiệu C sẽ được biến đổi ADC ra tín hiệu kỹ thuật số, và sau đó nó sẽ có cái nhân trung tâm này các bạn. Cái nhân trung tâm này sẽ xử lý tín hiệu, và sau đó nó sẽ biến đổi ngược lại tín hiệu analog. Thì cái tín hiệu sau khi xử lý thì nó sẽ giảm nhiễu ha. Thì cái nguyên tắc của nó là nó sẽ lấy trung bình, nó sẽ giảm những cái nhiễu không mong muốn trong hình ảnh, tuy nhiên nó sẽ làm mờ hình ảnh. Bởi vì trong một số trường hợp mà chúng ta cũng hạn chế dùng cái hộp DNR này. Chúng ta thấy cấu trúc nó rất là phức tạp luôn, sử dụng rất nhiều IC kỹ thuật số ha. Và bên đây chính là khối analog. Đây chính là một option, và cái giá thành của cái hộp này cũng khá là cao. Nếu các bạn mua cái option DNR này thì là nó sẽ giúp ích cho chúng ta trong việc là làm cho hình ảnh mượt hơn. Tuy nhiên thì hình ảnh nó có xu hướng nó bị mờ ha. Thì nếu các bạn mua về chúng ta sẽ lắp đặt như vậy ha. Chúng ta sẽ gắn cái hộp này vào, và sau đó chúng ta sẽ gắn những cái connector. Đây chính là cái option RS422 và timecode ha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem nó như thế nào.
Đây chính là bo option RS422, thì nó sẽ gồm có hai option trên đây. Thứ nhất đó chính là cái tấm mặt to ở dưới, đó chính là cái mặt dùng để giao tiếp theo chuẩn RS422 9 pin, dùng để dựng phim. Và cái tấm mặt nhỏ ở trên này, cái card này đó chính là card thăm code ha. Card này sẽ phát và đọc tín hiệu thăm code. Dù chúng ta có thể là mua rời từng cái cũng được ha. Ở đây cái máy này là full option luôn. Nó vừa có DNR, vừa có RS422 mà nó vừa có thăm code. Khi mà chúng ta mua cái máy cơ bản thì nó sẽ không có cái này. Nó chỉ có đây chỉ là cái khe hở thôi và những cái connector tự do ha. Thì khi chúng ta mua cái option này vào thì chúng ta sẽ gắn nó, mình lắp đặt. Đây chính là phía dưới của máy. Ở phía dưới của máy có một cái tấm mạch rất là to ha. Đây chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống và sạc vô. Các bạn thấy một cái máy này nó sử dụng cái khung sắt rất là chắc chắn. Đây chính là phía dưới của phần dàn cơ. Và dàn cơ này rất là đẹp. Nó được đúc bằng nhôm ha, rất chắc chắn. Và đây chính là hai động cơ riêu. Nó sử dụng động cơ ăn khớp trực tiếp rất là to, công suất cao ha. Giúp cho kéo băng rất là mạnh, cũng như là nó điều khiển rất là chính xác. Không có dây Cora cho nên nó sẽ đỡ cái thời gian mà cái chi phí bảo trì nữa. Đây chính là motor trống từ. Đây chính là cái motor cấp tăng ẩn phía dưới. Và đây chính là motor loading. Cái dàn cơ của Sony thì chúng ta thấy là nó hoàn toàn không có dây Cora cho nên là chạy rất là tốt. Trong những cái máy chuyên dụng mà tôi thấy là cái dòng mà Sony được thiết kế nó rất là quy củ. Mạch Sony thiết kế rất là tốt, cũng như dàn cơ cũng vậy. Dàn cơ Sony chạy cũng khá là bền ha. Đối với lại dạng dân dụng thì cơ Sony rất là yếu. Nó sử dụng những cái chi tiết đúc bằng nhựa rất là giòn và dễ gãy. Nhưng mà những cái dàn cơ chuyên dụng của Sony thì rất là tốt. Chạy rất là ổn định, bền. Và nó ít rủi ro. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test ghi băng. Thì máy Sony ghi băng rất tốt. Đặc biệt là những băng nào ghi ở máy Sony thì mang qua cái máy khác phát cũng rất là tốt. Thì trước khi ghi chúng ta sẽ cùng nhau cắm tín hiệu phía sau máy và chúng ta cần chỉnh công tắc. Audio in chúng ta sẽ cắm vào hai ngõ hi-fi. Phần video in này nó có hai loại nha, S-Video và BNC. Ở đây tôi sẽ cắm vào BNC ha. Còn nếu các bạn sử dụng S-Video thì chúng ta sẽ dùng ngõ này. Nếu mà khi dùng BNC thì có một số trường hợp thì chúng ta cần gạt cái công tắc 75 ohm này lên on. Video out mà chúng ta sẽ lấy ra ở ngõ này, hoặc là S-Video out. Còn nếu các bạn muốn xem thông tin thăm code chạy trên màn hình, chúng ta sẽ cắm vào ngõ monitor out. Thì tất nhiên cái ngõ này thì phải có cái option này mới có ha. Còn nếu như các bạn mua cái máy cơ bản thì nó sẽ không có khối này. Ở đây thì tôi có cái option này cho nên tôi sẽ cắm vào monitor out ha. Chúng ta có thể xem được counter thăm code chạy. Audio out chúng ta sẽ lấy ra ở hai ngõ này. Sau khi cắm dây phía sau máy thì chúng ta sẽ cùng nhau chỉnh công tắc. Nếu chúng ta muốn ghi hi-fi và normal chung tín hiệu rồi, chúng ta sẽ cắm vào hi-fi và chúng ta sẽ chọn đó là hi-fi com. Rồi Dolby BNR thì chúng ta sẽ để on hoặc off đều được ha. Tốt nhất chúng ta để off. Rồi hi-fi rec thì chúng ta sẽ để on. Rồi audio line out select chúng ta sẽ để là hi-fi. Video input select nếu mà chúng ta cắm vào S-Video chúng ta sẽ để S-Video. Còn nếu như mà để chúng ta cắm vào composite chúng ta sẽ để là line. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành ghi băng. Ở đây tôi sẽ cho cuốn băng SVHS vào.
Bây giờ tôi sẽ cấp tín hiệu video vào cho máy. Giờ chúng ta sẽ điều chỉnh âm lượng ha. Chúng ta có thể là nghe normal hoặc hi-fi. Nếu mà hi-fi chúng ta có thể chỉnh ha, chỉnh làm sao cho cái kim VU nó không vượt quá bạch không là được, nó nên ngang nhau như vậy. Để ghi băng chúng ta sẽ tiến hành là bấm hai nút rep và play đồng thời. Để ngưng ghi băng chúng ta sẽ bấm nút stop. Bây giờ tôi sẽ tô lại cái điểm đầu ha. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play để kiểm tra lại tín hiệu nè. Mà thấy là tín hiệu ghi băng rất tốt ha. Mấy sau này thì ghi băng rất là sắc nét, màu sắc rất tươi. Để kiểm tra mức tracking thì chúng ta sẽ gạt về công tắc này về tracking ha. Tracking hiện tại đang để vị trí là 12 giờ thì kim tracking lên rất cao ha. Tôi sẽ chỉnh nè, cái điều chỉnh sao cho tracking lên cao nhất. Thì chúng ta thấy là full tracking, cái dải tracking rất là rộng luôn, tín hiệu rất là mạnh các bạn. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Sony model là SPO9600. Đây là một đầu chuyên dụng size nhỏ nhưng mà rất là chất lượng. Đặc biệt là máy này ghi băng rất tốt. Hiện tại thì tôi còn rất nhiều đầu video chuyên dụng mà muốn giới thiệu cho các bạn. Trong tương lai thì tôi sẽ tranh thủ thời gian, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một số những đầu chuyên dụng khác chất lượng hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.